Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 44, sau khi trở về với vòng tay của cha mẹ, ngày hôm sau, La Phong đã đi tới tổng bộ khu vực Giang Nam và tiếp nhận chức vụ giám sát xứ. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi khác, lúc này vợ chồng Lý Diệu đang rất đau khổ. Hắn ta chỉ còn một cách cuối cùng, đó chính là mời một vị tiền bối có năng lực cao hơn chiến thần mới có thể hy vọng lấy được mạng của La Phong. Thế nhưng đáng tiếc, ngay cả khi Lý Diệu quỳ gối trước vị tiền bối kia, ông ta cũng không thể giúp vợ chồng hắn. Cuối cùng, ông ta chỉ đưa cho Lý Diệu một thứ để giúp hắn có thể đột phá chiến thần đỉnh phong mà thôi. Quay trở lại với La Phong, lúc này trở về phòng tu luyện, La Phong vẫn đang miệt mài tu luyện thiên thần đồ lục. Cuối cùng, sau nhiều lần cố gắng, La Phong cũng có thể tu luyện xong bước đầu thứ 2. Và rồi sau đó, khi kết thúc quá trình luyện tập, ngay lập tức La Phong đã mở màn hình lớn kết nối với Tử Hân. Khi màn hình được kết nối, chớp mắt La Phong, hình ảnh Tử Hân đang mơ ngủ hiện lên. Với cảm giác hiếu kỳ, La Phong liền trêu Tử Hân, tại sao trời sáng mà vẫn còn ngủ nướng? Thế nhưng, đáp lại La Phong, Tử Hân chỉ nhẹ nhàng nói, hiện tại cô ấy đang ở Hoa Kỳ, cũng chính bởi vậy, lúc này bên đó vẫn đang là ban đêm. Trò chuyện một hồi, cuối cùng Tử Hân cũng không quên chúc mừng La Phong đã chính thức trở thành giám sát xứ. Cứ thế, cuộc trò chuyện giữa hai người diễn ra trong tâm trạng vô cùng vui vẻ và thoải mái. Ngày hôm sau, Chiến Thần Cung tổ chức một buổi đấu giá, rất nhiều chiến thần toàn cầu đều hội tụ về nơi đây. Ở trên một tòa tháp lớn, một bức ảnh MC hiện ra. Sau đó, hắn ta hét lớn chào mừng một thành viên mới đến với Chiến Thần Cung, đó chính là La Phong. Khi âm thanh kia chấm dứt, cũng là lúc hàng chục bánh đèn liền chiếu thẳng về phía La Phong, làm hắn ta có chút choáng ngợp. Còn ở trong gian phòng đấu giá, sau khi nghe cái tên La Phong xuất hiện, tất cả mọi người ở đây đều trợn mắt há hốc mồm, bọn họ thật không thể tin được. La Phong mới 19 tuổi đã trở thành chiến thần đỉnh phong. Lúc này, chứng kiến La Phong được mọi người vô cùng quan tâm, vợ chồng Lý Diệu cũng không khỏi phẫn nộ. Và tiếp theo, sau màn giới thiệu đầy hoành tráng, mọi người lại đổ dồn sự chú ý về phiên đấu giá của ngày hôm nay. Tại nơi đây, phiên đấu giá sẽ có 71 vật phẩm, ai đưa ra giá cao, người đó sẽ giành được quyền sở hữu. Và cuối cùng, sau màn giới thiệu, cuộc đấu giá đã chính thức bắt đầu. Với những món đồ đầu tiên, nếu xét về độ quý giá cũng như giá thành không lớn, bởi vậy mà màn đấu giá cũng không mấy sôi nổi. Thế nhưng, tới vật phẩm thứ 8 là một viên thuốc gen cấp 3, cuộc đấu giá mới bắt đầu hấp dẫn. Tuy vậy, mục tiêu của La Phong mãi tới tận thứ 39 mới xuất hiện, đó là một sinh mạng thủy. Nhìn thấy một đống nghiệm chứa đầy sinh mạng thủy, La Phong đôi mắt liền sáng lên, hắn ta đã mong chờ nó từ rất lâu rồi. Và không chậm trễ, La Phong cũng bắt đầu ra giá cho sinh mạng thủy. Dần dần, trong sảnh đấu giá, những cái giá cứ thế một nâng lên. Và rồi cuối cùng, sau một màn rượt đuổi, cuối cùng La Phong cũng thành công đấu giá được sinh mạng thủy. Ở một phía khác, lúc này, sau khi vợ chồng Lý Diệu nhìn thấy La Phong phấn khích, bọn họ vẫn đang bản mưu tính kế cho những kế hoạch tiếp theo. Lần này, Lý Diệu tuy không vừa lòng với La Phong một chút nào, thế nhưng ở tại Chiến Thần Cung, hắn vẫn phải giữ thể diện. Với ánh mắt hằn học, hắn hứa với bản thân mình, chờ ngày hắn ta đột phá, nhất định đó sẽ là ngày hắn lấy mạng La Phong để trả thù cho con trai. Còn La Phong, lúc này, sau khi thành công đấu giá được sinh mạng thủy, hắn vô cùng vui sướng. Nhìn thấy món đồ mà hắn đã ước ao bấy lâu nay, La Phong cảm thấy rất hạnh phúc. Rốt cuộc cũng có thể giúp em trai mình đứng lên, còn gì có thể tốt hơn được nữa chứ. Không chỉ vậy, La Phong sau khi đã thành công lấy được một phần, hắn vẫn mong đợi sẽ có thêm một phần sinh mạng thủy nữa xuất hiện. Một phần này chính là để giúp đỡ đồng đội lúc trước, anh ấy vì thâm thù của mình nên mới cụp mất một cánh tay. Và rồi sau đó, cuộc đấu giá cũng nhanh chóng trôi qua, La Phong sau đó cũng thành công đấu giá thêm được một vài vật phẩm. Tổng kết lại ngày hôm nay, hắn ta đã đấu giá được một phần sinh mạng thủy và một phần kim tí võng. Cuối cùng, sau khi gọi đấu giá chấm dứt, La Phong cũng bị các chiến thần cực hạn vũ quán lôi kéo tới một chỗ trong đại sảnh tụ tập, giới thiệu một vài chiến thần có danh khí rất lớn của cực hạn vũ quán. Trong những người này, có một người râu quai nón thân hình to lớn tiến gần lại La Phong, đó chính là người đã cung cấp sinh mạng thủy. Sau khi trao đổi với người này một lúc, La Phong cuối cùng cũng thuyết phục được ông ta và mua thêm được một phần sinh mạng thủy đem về cho đồng đội của mình. Và cuối cùng, sau khi đã đạt được những thứ mình cần, La Phong cũng nhanh chóng rời đi và mang 2 phần sinh mạng thủy cho người thân của mình. Và đến đây thì hết tập 45 Thôn Vệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.